Trong vòng một vài năm trở lại đây, USD liên tục tăng rất mạnh. Tỷ giá USD và Việt Nam đồng liên tục tạo ra những đỉnh mới. Trong khi ngân hàng nhà nước vừa bơm hơn 3 triệu tỷ đồng vào nền kinh tế, nhà nước đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế là 10%, thì tín dụng tăng 20%, tương ứng với 3 đến 3,2 triệu tỷ đồng sẽ được bơm vào nền kinh tế trong năm nay. Rất nhiều người lo ngại rằng việc bơm tiền này sẽ làm cho lạm phát bùng nổ và khiến cho giá cả leo thang. Vậy thực hư thế nào? Tại sao giá đô la lại tăng? Ngân hàng nhà nước bơm tiền có tác dụng gì? Và quan trọng nhất, chúng ta có nên lo ngại về lạm phát hay không? Và lạm phát sẽ làm túi tiền của chúng ta như thế nào? Video này Khánh sẽ phân tích rõ ràng, dễ hiểu để anh chị em có góc nhìn chính xác nhất. Tại Việt Nam, vào thời điểm 2021, chỉ cần 30.000 đồng là đã có thể mua một cốc cà phê hay là có thể đi ăn sáng bằng một bát phở. Nhưng đến thời điểm hiện tại, chúng ta phải cần đến 50.000 đồng. Tức là chi phí đã tăng đến 15% chỉ trong vòng 2 đến 3 năm. Vậy thì điều gì đang xảy ra? Phải chăng lạm phát đã gõ cửa? Hãy cùng xem phần tiếp theo của video. Đầu tiên, tại sao giá đô lại tăng? Chỉ số DXY tăng rất cao, cho thấy sức mạnh của đồng đô đang tăng lên nhanh chóng trên toàn cầu ngay sau khi ông Donald Trump đắc cử. Nguyên nhân chính là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ duy trì lãi suất cao. Lãi suất hiện tại của Mỹ đang ở mức 5,25 đến 5,5%, cao nhất trong nhiều năm. Khi lãi suất cao, dòng tiền từ các nước khác chảy vào Mỹ để hưởng lãi suất hấp dẫn. Kết quả là đồng đô tăng mạnh so với các đồng tiền khác, trong đó có Việt Nam. Ngoài ra, ông Donald Trump, ngay sau khi đắc cử, đã liên tục ký các sắc lệnh trừng phạt lên các quốc gia. Ông ta chấm dứt chiến tranh giữa Nga và Ukraine, đem lại hòa bình, nhưng lại phát động một cuộc chiến tranh khác. Tại nhiệm kỳ trước của ông Donald Trump, trong 2018, ông Trump đã từng áp thuế lên các quốc gia, nhưng quy mô nhỏ hơn rất nhiều so với nhiệm kỳ lần này. Trong nhiệm kỳ lần này của ông Donald Trump, ông Trump đã áp thuế 60% lên Trung Quốc và 10 đến 20% đến tất cả các quốc gia khác. Việc này sẽ có tiềm năng là phát động một cuộc chiến tranh thương mại giữa các quốc gia, đặc biệt là giữa Mỹ và Trung Quốc. Khi đồng đô mạnh lên, đồng tiền của các nước khác sẽ mất giá so với đồng đô. Tại Việt Nam, tỷ giá USD Việt Nam đồng có xu hướng tăng mạnh trong thời gian gần đây. Nếu trước đây trong nhiệm kỳ của Tổng thống Joe Biden, 1 đô bằng 23.500 đồng, giờ đã lên đến 25.565 đồng trong nhiệm kỳ của Tổng thống Donald Trump. Đồng đô tăng, doanh nghiệp xuất khẩu sẽ được hưởng lợi, vì khi bán hàng thu về đô, quy đổi sang Việt Nam đồng sẽ được nhiều hơn. Kiều hối về Việt Nam có giá trị cao hơn. Nhưng hàng nhập khẩu trở nên đắt đỏ hơn, từ xăng dầu, nguyên vật liệu đến hàng tiêu dùng. Doanh nghiệp Việt vay nợ bằng đồng đô sẽ bị tăng chi phí lãi vay. Rủi ro nhập khẩu lạm phát chi phí đẩy. Giá nguyên vật liệu tăng, doanh nghiệp buộc phải tăng giá bán, khiến cho chúng ta, những người tiêu dùng sẽ bị ảnh hưởng. Vấn đề thứ hai mà chúng ta cần phải quan tâm là ngân hàng nhà nước bơm 3 triệu tỷ sẽ ảnh hưởng đến lạm phát như thế nào. Vậy thì ngân hàng nhà nước bơm 3 triệu tỷ để làm gì? Ngân hàng nhà nước bơm tiền không phải là in tiền vô tội vạ, mà là một chính sách để điều tiết thanh khoản. Có 3 lý do chính để ngân hàng nhà nước bơm tiền mạnh. Đầu tiên là hỗ trợ thanh khoản cho hệ thống ngân hàng. Sau khi thắt chặt tín dụng vào năm 2023, nhiều ngân hàng gặp khó khăn. Ngân hàng nhà nước bơm tiền để duy trì thanh khoản. Lý do thứ hai là kích thích tăng trưởng kinh tế. Khi có tiền trong hệ thống, doanh nghiệp dễ vay vốn hơn, giúp sản xuất kinh doanh phục hồi. Lý do thứ ba là ổn định thị trường tài chính, tránh tình trạng khan hiếm tiền đồng, gây áp lực lên hệ thống ngân hàng. Mặt tích cực của việc bơm tiền là sẽ giúp cho doanh nghiệp dễ vay vốn hơn, duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh, hỗ trợ tăng trưởng kinh tế và tránh suy thoái. Tuy nhiên, rủi ro lớn nhất là lạm phát tăng cao. Khi lượng tiền trong nền kinh tế tăng quá nhanh so với tốc độ tăng trưởng kinh tế, lạm phát sẽ bùng phát. Nếu tiền không chảy vào hoạt động sản xuất kinh doanh mà lại đổ vào bất động sản và chứng khoán, nguy cơ bong bóng tài sản sẽ xảy ra. Câu hỏi cuối cùng là lạm phát liệu có nguy cơ tăng mạnh hay không? Lạm phát hiện tại đang ở mức nào? Chỉ số CPI lạm phát tiêu dùng tại Việt Nam vẫn đang trong tầm kiểm soát, nhưng có xu hướng tăng dần. Giá xăng dầu, thực phẩm và chi phí vận chuyển đã bắt đầu tăng trở lại. Nếu ngân hàng nhà nước bơm tiền nhưng không hút bớt lại, lượng tiền dư thừa sẽ gây ra lạm phát mạnh. Lịch sử đã chứng minh, khi tiền được bơm mạnh vào nền kinh tế nhưng tăng trưởng không theo kịp, lạm phát chắc chắn sẽ xảy ra. Hiện tại ngân hàng trung ương vẫn đang kiểm soát tốt, nhưng nếu giá đô tiếp tục tăng, tiền sẽ tiếp tục được bơm vào, áp lực lạm phát cuối năm sẽ rất lớn.
Vậy thì việc giá đô tăng cùng với việc ngân hàng nhà nước bơm tiền liên tục vào nền kinh tế có làm cho lạm phát bùng nổ hay không? Câu trả lời là chưa ngay lập tức, nhưng rủi ro đang lớn dần. Là nhà đầu tư thì chúng ta cần làm gì? Việc đầu tiên chúng ta cần làm là theo dõi chặt tỷ giá đồng đô và Việt Nam đồng. Nếu tỷ giá tiếp tục tăng, nhập khẩu sẽ bị ảnh hưởng mạnh. Việc thứ hai là quan sát chính sách tiền tệ của ngân hàng nhà nước. Nếu tiếp tục bơm tiền, rủi ro lạm phát sẽ gia tăng. Và cuối cùng là chúng ta phải chọn kênh đầu tư phù hợp. Nếu lạm phát tăng cao, vàng sẽ là nơi trú ẩn an toàn. Nếu ngân hàng nhà nước kiểm soát tốt, chứng khoán, bất động sản sẽ hưởng lợi. Các bạn nghĩ thế nào? Liệu lạm phát có tăng mạnh trong thời gian tới hay ngân hàng nhà nước sẽ kiểm soát tốt? Hãy bình luận xuống bên dưới để chúng ta cùng thảo luận nhé.